Off the camera. I mean off the ring. Đó. Do you or your family members have any immigration issues in the U.S.? Have you ever wondered how many ways there are to get a green card and become a U.S. citizen? Do you want to know more about the laws in the United States? All of your questions regarding immigration and other laws in the United States will be answered right here on PhoBolsaTV. Hello, my name is James PHαίM. I'm an immigration lawyer with 23 years of experience in the legal field. My colleagues and I will present a weekly show to you every Friday at 5 p.m. California time. The Law with James PHαίM. Tune in and bring your questions. Hãy đón xem và đặt câu hỏi. Kính thưa quý vị khán thính giả của chương trình PhoBolsaTV, hôm nay trong phòng thâu rất đông người từ trước ống kính cũng như là sau ống kính. Ngày hôm nay là ngày thứ Sáu, bước vào cuối tuần, chúng ta vẫn có chương trình Luật Mỹ với luật sư Jimmy Phạm, The Law with Attorney Jimmy Phạm. Và ngày hôm nay trong phòng thâu chúng ta cũng có thêm một khuôn mặt rất là mới, rất là lạ và chắc chắn câu chuyện của cô cũng sẽ rất là thú vị. Một người con nuôi, người da màu như là con nuôi của một gia đình gốc Việt và sẽ ra tranh cử Quốc hội Liên bang Hoa Kỳ. Bây giờ chúng ta sẽ lần lượt làm quen với cô và cũng như là chào mọi người. Xin mời. Hello, how are you today? Cảm ơn Will. Quê. Cảm ơn. How are you doing, Alan? Good to see you again this another week. And also we got Vu, who will do interpretation. Từ trái sang phải chúng ta có cô Dom Jones, là một chủ doanh nghiệp nhỏ và cũng sẽ ra tranh cử chức vụ liên bang của Quốc hội Hoa Kỳ.
tôi cũng chưa biết được rằng là sẽ ở cái khu vực nào. Chúng ta sẽ theo dõi làm quen với cô, luật sư Jimmy Phạm, và giờ đây cũng được biết sẽ ra tranh cử một chức vụ liên bang, tranh cử với bà Michelle Steele trong cái lần tranh cử năm 2024. Và anh Vũ Trần cũng sẽ trong vai trò co-host và cũng như là người thông dịch của chương trình. Nhưng mà tôi nghĩ chắc chúng ta không cần thông dịch khi mà cô Đôn nói được tiếng Việt. Được biết là Đôn có tên Việt Nam, cho nên chúng ta sẽ gọi bằng tên Việt Nam được không? You have Vietnamese name, right? Can we know your Vietnamese name and use that during the show today? Yes, trong tiếng Việt is Hạnh. Hạnh. Hạnh giống như là hạnh phúc đó phải không? Okay. Cô tên tiếng Việt của cô ấy là Hạnh, giống như là trong chữ hạnh phúc vậy. Nếu mà được thì xin phép hai vị kia tôi bắt đầu câu chuyện một tí xíu với lại cô Hạnh nhá. Not a problem. Cô Hạnh, một người gốc da màu mà lại là con nuôi của một người gọi là gia đình gốc Việt. Cô có muốn nói vài điều với lại mọi người hay không? Say something to our audience before. Oh yes, well, tôi là Đam Jones. Tôi đang tranh cử vào Quốc hội để đại diện cho Orange County. Tôi là chữ doanh nghiệp của một phòng tập thể được Huntington Beach. Chắc là cô nói vậy thì mọi người khỏi cần thông dịch gì hết cả. Nói đùa với tôi, có lẽ là cũng cần nếu một chút xíu thông dịch. Cô ấy nói rằng là mình dịch tiếng Việt ra tiếng Việt là cô ấy là một doanh nghiệp nhỏ sẽ ra tranh cử chức vụ dân biểu liên bang đại diện cho vùng quận Cam, Orange County. Nhưng mà trước khi nói tới chuyện tranh cử thì chúng ta chắc có lẽ phải nói tới cái chuyện gọi là tại sao Hạnh lại biết tiếng Việt, tại sao lại trở thành con nuôi của một người gia đình Việt Nam. How do you know Vietnamese and how you become like a Vietnamese adopted in the Vietnamese family? So amazing situation. When I was growing up, I grew up homeless. And so there was a Vietnamese from Vietnam, a Vietnam người gia đình in my community. And they took me in. And they fed me bún chả giò and my favorite bún riêu. And they made me feel like family. They nói trong tiếng Việt the whole time, không know English whatsoever. And they made me I didn't feel different. I am this I'm a black woman, you know, who is in their home of the Vietnamese culture, and they treat me like I come from their body. Lúc đó là bao nhiêu tuổi là được vào gia đình đó? How old were you? I was 15. Wow, Yeah, 15. wow. Yeah, 15. Yeah. Anh Vũ, mời anh Vũ ạ. Dạ, chị Hạnh nói là khi mà còn nhỏ thì chị là còn lúc 15 tuổi thì chị là một cái người vô gia cư. Nhưng mà trong cộng đồng thì có một cái gia đình Việt Nam mà đã đón nhận chị vào, coi chị như là một cái thành viên của gia đình, và thậm chí là nói tiếng Việt với lại với chị, và cho chị ăn những món Việt Nam như là chả giò hoặc là bún riêu. Thì là mặc dù chị là một cái người phụ nữ gốc da màu, nhưng mà họ coi chị như một cái gia đình. Yeah. Chị cũng không cảm thấy khác biệt gì cả. Và trong nhà luôn luôn là nói tiếng Việt. Có lẽ vì vậy cho nên cô mới nói được một chút xíu tiếng Việt, và cũng nhắc nhở khán thính giả đây là cơ hội rất tốt để đặt những câu hỏi trực tiếp với vị khách mời đặc biệt ngày hôm nay là cô Hạnh. I just ask the audience if they have any question in Vietnamese. They're gonna ask you live. I would love to answer those questions, just so they know the Vietnamese people, người Việt Nam, are the people of my heart. And you know, tôi muốn giúp người Việt Nam trong Garden Grove và Orange County và Little Saigon to hear, to understand that they are nhiều quan trọng to me and to America. And so I chose to learn Vietnamese. Tôi học hỏi tiếng Việt. You know, I learned it, I studied it and I went to Vietnam to giúp người Việt Nam to be appreciated here. So tôi yêu Việt Nam người. I love Vietnamese people. Mới bắt đầu mà cái câu chuyện đã rất là hấp dẫn rồi. Không biết là anh Vũ có thể dịch tí, tôi cũng sẽ bổ sung ạ. Chị Hạnh nói là cộng đồng Việt Nam thì là chị Hạnh giữ trong tim, rất là yêu quý cộng đồng Việt Nam và muốn là giúp cho những cái người Việt Nam ở khu vực Garden Grove cũng như là Orange County. Và là chị Hạnh đã chọn để mà học tiếng Việt để mà có thể về Việt Nam để mà giúp đỡ những người Việt Nam. Vâng, cô ấy đã từng về Việt Nam,
và muốn và đã nó làm cho người Việt Nam hiểu hơn là ở bên đây. Yeah. So như vậy thì Hạnh đã ở how long did you stay with the Vietnamese family? Bao lâu thì bạn Hạnh ở với lại gia đình Việt Nam? So I was there for 4 time, so 4 months. 4 năm, 6 tháng. Yeah. And I was in Vietnam for 1 năm, 1 year. 1 năm. Yeah. Đi Việt Nam cô ấy ở 4 năm 6 tháng ở trong với gia đình đó và đi về Việt Nam 1 năm. Yeah. Đi về Việt Nam một mình hay là đi về với gia đình đó hay là trong cái cơ hội nào? Tôi đi Việt Nam cho my ministry. So I was an ordained minister and to giải thích kinh thánh, to explain the Bible. I see. Và giải thích đạo Phật. So đạo Phật và kinh thánh. Đại thật và kinh thánh luôn. Both, yes. Wow. Both of them. Cô ấy hỏi là cô ấy đi về Việt Nam trong cái dịp như thế nào? Cô ấy nói là đi về Việt Nam 1 năm trong cái dịp là đi về để mà giảng đạo của cô ấy, vừa là giảng kinh thánh mà là vừa giảng đạo Phật luôn. Tại sao lại có chuyện như vậy, hay quá vậy? Đạo Phật là nhiều quan trọng cho đạo Phật nói bình an và hạnh phúc cho mọi người, và kinh thánh này là nhiều quan trọng cho mọi người vì nói Chúa Giêsu và living a good life. And so both are important. Công giáo, đạo Phật, it's all important for everyone. We should learn to accept everybody. Wow, cô ấy nói rằng là giảng cả đạo Phật lẫn Công giáo là tại vì đạo Phật thì nói về hạnh phúc, Công giáo thì nói về là theo Chúa thì có một cái đời sống gọi là an bình, và do vậy chúng ta phải cần gọi là học hỏi để mà có thể chấp nhận được tất cả những cái tín ngưỡng. Thế thì nói một chút xíu về cái kinh nghiệm mà Hạnh đã ở với lại gia đình Việt Nam. Tell us about your experience living with the Vietnamese family. One of the most beautiful. Where were they? In Compton. Compton, California. Cam luôn hả? And it was a family, gia đình, poor family. They didn't have a lot. I remember the mom stayed at home. They had kids. How did you in contact with them from the very beginning? So I grew up in foster care. And there was a time in the foster care system, this is one of the reasons I'm running for Congress, because in the foster care system when I was young, they did not look after the young kids. Sometimes they would drop me off at a group home and I would leave on the street. And so it was one of those times, it was the nearby neighboring family that saw me. And they said, come on over, you can come be with us. And that was my first initial time with them. And they took me off the street. And I was going to school from their house. And they made sure when I came home, I had food to eat, you know? And I was just, I had no family. Không gia đình của tôi, no family. And they were my family. Were your mom and dad then? If I can ask. Yeah, no, that's okay. Mẹ của tôi, she wasn't in a position to take care of me. She wasn't well. And my father, I never knew my father. I never knew him at all. Okay, let me translate and then Yes. Vũ có thể bổ sung nếu mà anh thiếu một tí nào. Cô ấy cho biết rằng là cô ấy đã từng ở cái gọi là gia đình, ở một cái trung tâm giữ những người mà con mà gọi là bị bỏ rơi, mồ côi á, trẻ em bị mồ côi á. Thì thực ra là mẹ của cô ấy thì không có đủ cái khả năng để mà chăm sóc cô ấy, còn bố thì cô ấy không có biết ông ấy là ai. Cho nên là ở trong cái trung tâm đó, rồi cái trung tâm đó không có lo tốt cho cổ, cứ bỏ cổ ra ngoài đường. Trong một cái lần thì một gia đình Việt Nam thấy và biết được, mời cô ấy về nhà ở để mà lo cho cổ. Thì cổ đi học cũng ở gần nhà, và khi đi về nhà thì có thức ăn để mà gọi là được ăn uống, không có bị vào trong cái tình trạng gọi là vô gia cư. And I'll say this, this này người Việt Nam gia đình, they taught me about đoàn kết, unity. They showed me that đoàn kết, we are all the same. And because of me learning from that family that, you know, my heart is your heart and your heart is my heart, it helped me to realize I wanted to be more involved in a community, a culture, the người Việt Nam, the Vietnamese people who have this big heart to give. So that meant a lot to me. Cô ấy nói rằng là ở với gia đình đó, gia đình dạy cho cô về cái tính đoàn kết. Do vậy là cô cảm thấy cái trái tim của cô ấy cũng như là trái tim của mọi người
và không biết là còn cái phần nào nữa. Giờ thì cái có là học được là cái trái tim của mình cũng như là trái tim của bạn, thì mình là một, cho nên là cái cộng đồng Việt Nam của mình có một cái trái tim rất là nhân hậu. Đúng rồi, cô ấy nói là cộng đồng Việt Nam có một cái trái tim rồi. rất là nhân hậu. Dạ, cho nên cô muốn là apply cho những cái vị trí này để mà mình có thể giúp đỡ cho cộng đồng. Hay quá. Gia đình đó thì có bố mẹ rồi anh em trong đó hay không? Có mấy đứa con trong đó hay không? What is that family like? The dad and mom and the sons and the daughters. So it was a mom, a father, and they had 3 little kids. 3 little kids. 3 little, and they were all under 7 at the time. I see. And So you become the big sister to them. I did. They would let me. Actually, I would help them get them together for bed and prepare them. I learned how to make bún riêu, my favorite food. Wow. You know how to make bún riêu. I know how to make bún riêu. Not to go so different. That's different. I know. Tôi biết. I do. I know how to make bún riêu with the tomatoes and the periwinkle. The escargot. You gotta come to my house and do bún riêu. I don't even cook bún riêu myself. I'll admit that. Oh, wow. Gia đình đó So impressive. gia đình đó có bố mẹ và 3 đứa con dưới 7 tuổi, cho nên cô ấy lúc ở tuổi 15 thì lại là cái người chỉ lớn trong nhà, gọi là lo lắng cho mấy đứa em, cho nó đi ngủ vân vân. Và cô ấy học được cái cách nấu bún riêu nữa, mà trong kể bún riêu cô biết có cả là escargot, tức là có cả ốc nữa, là bún riêu ốc đó. Yes. Chứ thường là ốc thì những người Mỹ họ rất là ngại ăn ốc, người Pháp thì thích ăn ốc. Và bún chả giò. Bún chả giò. Bún chả giò. So bún riêu and bún chả giò Yes, is your favorite. it's my favorite. What about phở? Phở? Okay. Everyone loves phở, but I love bún riêu và bún chả giò. Bún riêu á, thì thường có một cái loại gọi là để mà ăn với bún riêu. I think I saw you salivating already. Yeah, I know. I'm like, I want some. Nó có một cái thứ gọi là nước mắm hoặc là mắm ruốc. Nước mắm. Nước mắm. Yes, all on us. Nước mắm. At my house, a big bottle of nước mắm. And something even more stronger than nước mắm in bún riêu. Bún riêu, yes. Bún mắm ruốc. Yeah. Mắm tôm. Yes, Stronger, it's true. It's true. Ok, hay quá. Bây giờ thì ở với họ rồi, bây giờ xong rồi không ở nữa. You no longer stay with that family? No, so still keep in contact? I don't keep in contact with him, and it was so long ago because after that time in my life, I went to school, and then after school I went to college, and I lost touch with him. I went back to Compton to that house, but it was a different family altogether. I see. But I hope one day they see me. Yeah, maybe after this show they're gonna see you. They see. Nếu mà gia đình mà thấy biết cô Đôn thì muốn liên lạc, cứ liên lạc qua PhoBolsaTV, chúng tôi rất là vui vẻ để mà có thể tạo ra một cái show thứ hai người gặp nhau, hai bên gặp nhau. And I just tell them if they saw you in the show, Yes. we would love to organize another show with a reunion show right here. Oh my God! Oh, that'd be a good I would idea. say, you know, tôi yêu các anh chị. I love you all, and cảm ơn for taking me in and making me feel whole at a time that I felt so alone. So please, if you see this, I would love for you to reach out to me. Cô ấy mới nhắn lại bố mẹ là cô ấy rất là yêu họ, đã giúp cho cô ấy có trở thành một cái gia đình, thay vì ngay cái thời điểm mà cô ấy cảm thấy là đơn độc nhất. Hãy liên lạc với cô ấy mới nói như vậy. Tôi cũng rất là hy vọng nó sẽ xảy ra. Do you remember their names? Yes. So one was Trúc. That was the father. And then, so Trúc, tôi yêu Trúc, I love you. And the mom was, I forgot her name. But I remember them calling her mẹ. So I called her mẹ. I called her mom. Yeah. But beautiful family. Beautiful family. Đẹp quá gia đình. I really hope they're gonna reach out. This is not the first time PhoBolsaTV able to connect people from far away. Really? Yes. Oh my From long gosh, to that would mean so much to me. It really would. Thank you. Như vậy thì chúng ta đã hiểu thêm một chút xíu cô Đôn ở trong cái bối cảnh gia đình Việt Nam như vậy.
Vậy thì sẽ muốn hỏi là cô là tại sao muốn ra tranh cử chức vụ? Hiện nay thì là cô đang làm việc gì? What do you do right now? So now, tôi là một community leader. So I am a community leader. I help in Huntington Beach. So I own a gym called PhoBolsaTV, where people come and they work out and they do a lot of body movement. I'm also the head of the You Matter global movement, where we help young people all over the nation with social emotional learning. We help them, chúng ta giúp young people to understand that they're important and have self-esteem. I also am the co-founder and co-creator of Democracy, and it's an organization where we help young women from disenfranchised communities to achieve parity and overcome their traumas like I went through as a young girl, and to get on path to leadership. Thank you. Yeah. Chắc mời Vũ. I like the way that sometimes you inject some Vietnamese word into your conversation. Keep doing so. Yes, okay, yes, yeah. So you don't lose your Vietnamese root. Yes, I will not. I will not. I'll keep it strong. Hiện giờ thì chị Hạnh nói là chị Hạnh là một cái nhà lãnh đạo cộng đồng và Huntington Beach, và chị Hạnh có sở hữu một cái doanh nghiệp nhỏ nó tên là PhoBolsaTV, nghĩa là đây là một cái phòng gym mà mọi người có thể vào để mà tập. Chị cũng là có tham gia với cái You Matter. You're the founder of You Matter. Okay. Và chị là một cái người thành lập ra cái tổ chức gọi là You Matter, sẽ giúp cho những cái người mà trẻ học cách là hiểu về cảm xúc của mình và có một cái sự tự tin. Và cũng như là có thêm một cái tổ chức khác là chị giúp cho những cái người phụ nữ từ những cái cộng đồng mà bị ra rìa đó, thì những cái cộng đồng nhỏ để mà hiểu được về cái giá trị của mình và có cái sự tự tin trong cuộc sống. Yeah. Ngoài ra thì được biết là cô Hạnh cũng là người làm trong cái gọi là tạo ra những cái sản phẩm về media nữa, có phải vậy không? Are you also like the media Yes. creator also? Yes, a social media content creator. Instagram, Facebook, I create a lot of art. I'm an artist. All right. Là một nghệ sĩ và một nhà sáng tạo nội dung trên những cái kênh mạng xã hội. Yeah. And I'm also on CBS. So if anyone wants to watch, CBS is The Amazing Race. I'm on there with my fiance, Quốc. He's amazing, and we travel around the world. Amazing Race. Amazing Race. My favorite show. Yes, it geared me up for the amazing race of running for Congress. You can run that show. You can run for Congress for sure. Chị cũng có một cái show trên CBS gọi là The Amazing Race. Chị với lại cái người gọi là hôn phu của chị là đi vòng quanh thế giới và run cái show đó. Yeah. So như vậy thì với những cái background, với những cái nền tảng lịch sử như vậy thì tại sao cô ra tranh cử chức dân biểu liên bang, và cũng như là những cái điều đó nó giúp ích gì cho mình? With that background, why you are deciding to run for Congress, and what do you think the background will help you into the race? Yes. So, and I want to share this aspect of who I am in Vietnamese with my Vietnamese family who are watching. Yeah, go ahead. So I'm going to share this. So me and Vũ are not going to be translating this. No translations. No Back up. translation. No. Move out the way, guys. No. So để tất cả mọi người biết ở America mọi thứ đều có thể đạt được. Tôi lớn lên trong nghèo khổ, vợ gia cư và không có gia đình và bài giờ tôi có thể khó gắng giúp đỡ những người khác sống một cuộc sống an toàn, lan man và tự do ở America. So what I explained is that I grew up poor and homeless and without a family, but I want to try to help others live a healthy and safe life in America. And also, I'm a business owner. Ngoài ra, với tư cách là chữa doanh nghiệp, tôi muốn đảm bảo rằng tất cả các doanh nghiệp nhỏ không có thuê khảo và có thể hoạt động kinh doanh thành công và kiếm được tiền để chăm sóc gia đình và sống một cuộc sống đã và hạnh phúc. So I want to help the Vietnamese people live a happy and a wonderful and a beautiful life. And many Vietnamese bạn của tôi, friends of mine,
feel that they're not appreciated in America, that they are sidelined in America. And I'm sick of that. I believe the người Việt Nam is one of the most beautiful. I'm going to get emotional. I believe they're one of the most beautiful communities. And they deserve to be represented. And yes, I am someone who, I am a Democrat. But I want to, người Việt Nam, I want to help the Vietnamese people understand that being a Democrat, it doesn't mean that I'm not for them or that I'm something that maybe they've been taught of communist. That's not what I am. I care about them. And for me, being a Democrat means loving everyone, no matter who they are or where they're from. Chắc nhờ Vũ. Dạ vâng, thì tóm tắt là chị nói là mặc dù là chị là một cái người của đảng Dân Chủ, nhưng mà chị cũng muốn nói với mọi người là không có nghĩa là đảng Dân Chủ là phải liên quan tới Cộng sản. Thì cái công việc của chị là muốn là tất cả mọi người là được là hòa thuận và là Yêu thương nhau. Yêu thương nhau. Yeah. And I would like to add about fear. Fear, it has divided us. And to my Vietnamese friends and family, nếu khối khủng chúng ta đã bị chia rẽ bởi nơi sợ hãi, tất cả chúng ta đều là con người đầu tiên, tất cả chúng ta đều là người Mỹ và chúng ta phải yêu thương nhau và học cách lắng nghe nhau. So I want us to work together to build up Orange County. You read Vietnamese better than I do. You read Vietnamese better than I do. So Nhưng mà nói cũng phải giúp cổ một chút xíu, đọc cho mọi người dễ nghe hơn một tí. Là cô ấy nói rằng là cô ấy nghĩ rằng là cái sợ hãi đó là làm cho chia rẽ chúng ta với nhau. Chứ tất cả chúng ta là con người và chúng ta đều là người Mỹ, và chúng ta phải yêu thương nhau và học cái cách để mà lắng nghe lẫn nhau. Yes. Right. And I want to add this if I can. You know, when I first met Dom Jones, we met at the state Democratic convention, right? Yeah, we did. You know, I met her. Oh my gosh, she said, "Hey, I speak Vietnamese." I'm like, "Wow, you speak Vietnamese." She also was the word I want to use is a media personality. Is that a good word for you? That's okay. Yes. Media personality on The Amazing Race. Her fiance Richard Kuo is in the studio with us right now. Was there with me. And I said, "Wow, what a good person. What a good heart." You know, and that's why I thought about this and I said, you know what, we got to bring her on the show. She can speak Vietnamese, she can read Vietnamese. She's going to help the Vietnamese community. I can see it in her heart. Come on, Jimmy. Thank you. Cảm ơn luật sư Jimmy rất nhiều. Cái chương trình của luật sư Jimmy khởi đi là bắt đầu là dùng để như là một cái cơ hội để đem tới những cái kiến thức về luật pháp đối với cộng đồng Việt Nam. Đặc biệt là những cái kiến thức về luật pháp liên quan tới luật di trú, vì đó là cái công việc chính chuyên môn của luật sư Jimmy Phạm. Nhưng mà càng về sau càng có những cái sáng tạo hơn, những cái mở mang ra hơn. Chúng ta thấy gần đây có những vị khách mời khác nhau, và ngày hôm nay nhờ luật sư Jimmy mang tới mà chúng ta có một cái câu chuyện rất là thú vị, khó mà có thể biết được nó tồn tại ở xung quanh chúng ta có những cái điều như vậy. I just say thanks to him that he bring you here today. Yes. So we know it's like around us there are many interesting things around us here. Yeah, and I will say this, I'm glad because I have my heart, tôi muốn rất nhiều muốn, I want so much to let the Vietnamese people know that I exist. You know, that a black woman, a black woman speaks nói tiếng Việt, you know, because I want to. Because I want to. Cô muốn nói với mọi người biết rằng là cô đang có ở đây một người Mỹ đen nói tiếng Việt, nhưng mà tôi còn muốn thêm chữ nữa, một người Mỹ đen nói tiếng Việt 100%. And because the Vietnamese community loved me when I didn't feel love, when I didn't feel I had anyone, no one. They loved me. So it's my turn. You understand? My turn. Hiếu cô tôi, understand me. It's my turn to love you. Cô nói rằng là khi mà cô bị ruồng bỏ, không có ai thương thì
cộng đồng người Việt đã yêu thương cô, cho nên bây giờ đây là tới phần gọi là nhiệm vụ của cô phải yêu thương trở lại cộng đồng người Việt, và chính vì vậy mà cô ra tranh cử. So you running. So I'm running. Great, great. Hồi nãy anh Jimmy có nói một cái đoạn mà không biết là có nhớ để mà dịch hay không? Yeah, lúc nãy anh Jimmy có nói là khi mà anh Jimmy gặp cô lần đầu thì anh Jimmy rất là ngạc nhiên, và tại vì cô này có một cái cá tính là dành cho TV. Thì anh Jimmy gặp cô này và cái vị hôn thê của cô thì thấy là có nói tiếng Việt, và rất nghĩ là cô này rất là một vị khách rất là tốt để mà mình đưa tới cái show của mình, và để mà giao lưu với quý vị khán giả. Of course. Yeah, and when I met you, obviously we met at a Democratic event, right? So one of the things I thought in my head was, wow, she's a Democrat like me, and I'm a Democrat, right? And a lot of the Vietnamese, my sense with the Vietnamese people, especially here, is that they want to kind of stay out of politics. There's been a lot of conflicts in the city of Westminster. As a Democrat, if I may ask, how do you believe that's usually not the, I see the Vietnamese community, especially the voters, as conservative thinkers, right? And I'm not saying they're picking sides or that, but how do you believe you can potentially win their vote or earn their vote as a Democrat? Well, first, there has to be an education. So I want to talk and explain to the người Việt Nam, the Vietnamese community, how many of them are Republican, and I understand that. But I also understand what the far right side has done to the Vietnamese community to make them believe and think that Democrats are communist. Let me tell you what I understand. There's going to have to be a lot of translation going on here, but I'm going to explain We'll go this. slow. Let's translate until then. Yeah, let me translate that part. Translate Jimmy's question as well. Dạ Yes. vâng, thì anh Jimmy hỏi là một cái người dân chủ thì bạn nghĩ như thế nào mà mình có thể lấy được cái phiếu bầu của người Việt Nam, tại vì những người Việt Nam khá là conservative. Thì cô trả lời là cái đầu tiên là mình cần phải là giáo dục và giải thích với mọi người là cái tại sao mà cái bên far right là họ đã làm cái gì. Bây giờ là cô sẽ tiếp tục. Cô nói rằng là cái thứ nhất là về vấn đề giáo dục. Thứ hai là vấn đề cô muốn giải thích cho mọi người biết rằng là cái phía gọi là cực hữu đó, Cực hữu, đã nói cho mọi người biết là dân chủ là cộng sản, thì cô muốn giải thích. Go ahead, explain. So, tôi mong muốn giúp cộng đồng Việt Nam hiểu rằng người dân chủ không phải là cộng sản dưới bất kỳ hình thức nào. So I want them to understand that just because I'm a Democrat doesn't mean I'm communist in any way. Many Vietnamese people came here fleeing the Vietnam War, fleeing the Viet Cong. Their families died and suffered over the waters. My ancestors came over the waters on boats, and they were brought here. I understand the fears that they have. I also understand that they don't want a country, America, in any way, to turn into what they left. The far right wing exploits that trauma in the hearts of the Vietnamese community, and I mean that from my heart. Because they exploit the pain that they went through, and they say because Democrats promote things like social programs that help our Vietnamese community and benefit us, and things that help our families, that's going towards socialism and communism. Okay, hold on. Chắc là sẽ cùng dịch với lại bạn Vũ một tí. Cô ấy nói rằng là cái phía cực hữu đã nói rằng là người dân chủ là những người theo đảng Dân Chủ là đảng Cộng sản. Thì cô ấy nói là cô là một người đảng Dân Chủ, nhưng mà cô không hề là đảng Cộng sản trong bất cứ một cái hình thức nào cả. Cô cũng nói rằng là những người phía cực hữu đã gọi là exploit, tức là đã lạm dụng cái nỗi đau của những người Việt Nam, những người đã gọi là đã trốn cộng sản ra đi, đi rồi họ cũng bị đau đớn đau khổ ở trên gọi là trên biển. Thì tổ tiên của cô cũng là những người gọi là
vượt biên, đã đi từ trên biển để mà tới cái vùng đất này, cho nên là cô hiểu được cái điều như vậy. Còn cái đoạn cuối thì không biết là Vũ có. Dạ, cô muốn nói là bên cực hữu là đã gọi là lạm dụng cái nỗi sợ mà Đúng rồi. cái nỗi sợ cộng sản. Dạ. Cho nên là phía bên cánh hữu, cực hữu chứ không phải là cánh hữu, Dạ. đã nói tới những cái vấn đề như là những cái chính sách của đảng Dân Chủ thì tạo ra những cái quyền lợi về xã hội cho chính cộng đồng người Việt, thì họ dùng cái đó, họ nói rằng là chính vì là tạo những cái chính sách về xã hội như vậy, có nghĩa là tiến gần phía xã hội chủ nghĩa, có nghĩa là phía đảng Dân Chủ là tiến về phía xã hội chủ nghĩa và phía cộng sản. Yeah. So you are emphasizing on the far right, Yes. not the regular right. No, right, exactly. The far right, because it's okay to be a Republican person. This is a two-party system. It's a good thing. It's healthy. It's robust. So that's a good thing. Tôi nói với cô rằng là cô rõ ràng là cô nhấn mạnh là cô đang nói về những người về cực hữu chứ không phải là những người hữu bình thường. Cô nói đúng, rất là bình thường nếu mà là một người theo đảng Cộng Hòa. Đây là một cái đất nước có hệ thống gọi là đa đảng, cho nên là bình thường, cái chuyện đó là rất là tốt, nhưng mà đó là cái vấn đề mà cô nói tới. And I'll give you an example. Social Security. It's an important program that I know many Vietnamese families, many Vietnamese trong tiếng Việt in the community, in gia đình, the families, the father, the mother, the father, they benefit from Social Security after years, and they get that Social Security. Republicans, many far right wing, they want to dismantle that. To stop that. To stop that. And that's a program, by the way, that Democrats support and want to keep because they want to take care of everyone. This is what I mean by social programs that all of us benefit from, the Vietnamese community benefits from, but then far right wing tries to say, oh no, Democrats are not for you. See, they're socialists for these social programs. It's gaslighting the minds of the Vietnamese community. And I don't want that anymore. I want them to really know the truth. The truth is that there are Democrats like me who love them. There are Democrats like me that want to protect them. There are Democrats like me that see their value, and many of us, and want them to know, do not buy into this lie. Do not buy into this lie. Okay. Cô cũng nhắc một lần nữa là những cái vấn đề mà những cái quyền lợi xã hội, social security đó là rất là tốt cho những người trong cộng đồng người Việt, đặc biệt là cho những người bố, những người mẹ đều có những cái điều đó. Nhưng những người cực hữu thì họ muốn ngưng cái chuyện đó đi. Đồng thời họ lại bảo rằng là những cái người dân chủ thì lại không tốt cho cộng đồng Việt Nam, trong khi là những người dân chủ như cô là lại muốn bảo vệ những cái quyền lợi đó của cộng đồng Việt Nam. Cô thấy là những người cực hữu họ gọi là nhồi sọ cho rằng là những cái ý tưởng là cứ là người dân chủ là cứ đi theo cái vấn đề mà làm cho những quyền lợi xã hội, có nghĩa là xã hội chủ nghĩa. Đó là cái điều mà cô không có muốn nó xảy ra nữa. So it's very political here, of course, because you are running on political season. I'm not going to be in the position to debate or anything, but like I would love to hear, to see like your opponent come on a show with you at the same time and debating. I would love to see that and see like both sides gonna explain about their argument. That's gonna be great. And I'll tell this to you, Luan. It's important to me that we understand that, again, Republicans and Democrats, our country has become very partisan, very divided, and we need to come together more. So I'm not interested in fighting. I'm interested in coming together, in respecting people's different views, seeing when it's the truth and when it's not. And we need leaders willing to lead with love, love from their heart. That's the most important thing, instead of fear. Fear divides. Love, the one What is love in Vietnamese?
You tell me. You- You too. Oh yeah, I heard that from you, so I make sure you know that. It's Yeah. my vote. Yeah. Thì cô cũng nói là hiện giờ thì đất nước của mình rất là chia rẽ, nhưng mà cái mình cần là mình phải hợp tác và mình là lại gần nhau hơn. Nghĩa là cái việc mà đấu tranh thì nó sẽ là chia rẽ mình ra, tạo ra nỗi sợ, nhưng mà cái việc yêu thương đoàn kết thì đoàn kết lại nó sẽ tạo ra cái sự yêu thương. Cô nói là cô không muốn đánh nhau mà cô chỉ Yeah. muốn gọi là yêu thương nhau. Yeah. So you have any in the entire life? You have any friends who is Republican? Yes. Not a far right. Not but- far right. Yeah. I have actually many. In fact, my business, we have many different people of different backgrounds. Many are Republican, and I actually love. I love my Republican friends, and I call them my brothers and my sisters. My brothers and sisters. I love them. It's not about fighting each other just to fight. We're not born blue or red. We're born human. See. Yeah. Human. Tôi hỏi cô ấy như vậy thì với cái như vậy thì cô có cả đời có người bạn nào ở trong cái đảng Cộng hòa hay không? Cô nói có chứ. Nhiều người bạn cô ấy trong đảng Cộng hòa và có những người mà làm việc với cô ấy, đối tác của cô ấy cũng là người đảng Cộng hòa và cô ấy xem họ như là những người anh chị em. Vậy chúng ta không sinh ra là màu xanh, tức là dân chủ đó, hay là màu đỏ, tức là Cộng hòa, mà chúng ta sinh ra là những con người. Đó là cái sự giải thích của cô. So there's no before left, I mean far left and far right and the middle and thing. What do you determine yourself in the spectrum? Well, I say that I am someone who is reasonable. So you know how people say I'm red for Republican or blue for Democrat? I say I'm wearing a skirt. I say I'm purple. Purple. I'm purple. So I am a combination of both of them. Because things like, should we lower our taxes? I'm a business owner. I want the over 3,000 Vietnamese business owners in Orange County to not have to struggle to maintain their businesses. So I believed in keep their taxes low, just like I believe I want the same thing. So that's something very important to me. I also feel it's so important to remember that we want to take care of one another. There are many people who are in the Vietnamese community who need assistance. So I believe we should make sure that we give them the education that they need to grow and develop the skills and get the help that they need. So I believe in building us up so we can walk on our own 2 feet. Yes. Dạ, thì cô nói là người ta có thể thường là đánh giá một con người là màu đỏ hoặc là màu xanh, nhưng mà cô nói là cô là màu tím, cả hai thứ cộng lại. Thì mặc dù vậy thì cô có những cái gọi là cái góc nhìn về, ví dụ như là về mặt thuế cho những cái người sở hữu doanh nghiệp, thì cả 3.000 cái doanh nghiệp nhỏ của người Việt Nam thì cô không có muốn là thuế cao tới nỗi mà họ phải là mỗi ngày là không biết làm sao để giữ cái doanh nghiệp của mình. Thì bởi vậy cô muốn là doanh nghiệp trả thuế thấp, cũng như cô cũng là một cái người sở hữu doanh nghiệp. Thì cũng như thêm cái đó là cô muốn là mọi người là bắt đầu phải quan tâm cho nhau, nghĩa là giúp đỡ lẫn nhau, tại vì rất là nhiều người vẫn nằm trong cái vị trí là cần cái sự giúp đỡ, và cô muốn là giúp cho những người đó có gọi là education, có ngành giáo dục và có những cái kỹ năng để mà có thể là bắt đầu đi lên, nghĩa là mình phải xây dựng mọi người đi lên với nhau. So people usually say Democrat want to raise tax. It's not your. No. That's not my how I feel about things. I feel that there needs to be a balance. I believe that many people think those at the top should pay more taxes, right? I believe that many people who are business owners, for example, they feed into the community. They make sure people have jobs. Right? Now people think that, oh, that sounds like a Republican talking point. Well, the reality is that to me it sounds like a sensible point. And so I don't look at it as Republican. I look at it as sensible. Sensible that they pay their fair share of taxes, those who have more, but at the same time, we don't have to raise it exorbitantly because nobody wants that. If anyone was a business owner, nobody would want that. We want fairness and we want balance. That's what I believe in. Okay. Tôi hỏi rằng là cô thường là người ta nói rằng là mấy người phía đảng Dân Chủ thì muốn tăng thuế, có đúng không? Cô nói không, cô đó không phải là cô không có muốn tăng thuế, người ta nói là như vậy, nhưng mà cô là người doanh nghiệp cho nên là cô nghĩ rằng là tất nhiên người nào làm tiền nhiều thì đóng thuế nhiều, nhưng mà không có phải là chúng ta tăng thuế tới mức độ mà gọi là
quá đáng, và doanh nghiệp thì phải để cho họ làm ăn. Vân Dạ. vân. Thì cô cũng có nói thêm cái đó nghe như là cái luận điểm của bên Cộng hòa, nhưng mà đối với cô nó không phải là một cái luận điểm để mà nói, mình nó là một cái sự gọi là cái sự hợp lý chứ không phải là một cái luận điểm chính trị. Luật sư Jim có muốn bổ sung gì điều ạ? Well, I was just going to add that when I met Dom, and there was an event about 2 weeks ago, Dom was behind it. It was the West Democratic Orange County Party, and you know, it was a very, very Club. unified club. And you know, Dom she brought her competitors in her district, my people, and we were talking. It was like we were talking with competitors. And so the point where, you know, we are competing against each other, yes, for a political office, the goal is after someone wins, or you know, we have to rally behind that person, you know, and that's the unity that she's talking about. So I agree 100%. I see that in what Dom is doing, and that I believe that's what we're doing. I mean, we have to compete, but end of the day, it's about the community and helping the community once that person's elected. And I'll add to that, Jimmy. A lot of people ask me, why am I running? Why am I running for Congress? There's many reasons why I'm running, because I want to help everybody. But at the end of the day, I'm running because I love the people. And I've lived a hard life, and I know what it's like to sleep outside. I know what it's like to not to not have a place to eat, to go eat. I know what it's like to wonder, where am I going? Where do I sleep? No, where do I go to sleep? And I feel that the Vietnamese people and everyone out there needs leaders in DC who are willing to not be in power just for power's sake, to fill their pockets with lots of money. No, không. But rather because they're called to love. And because I believe I will win because of this reason. Bởi vì bạn có thể nhìn thấy trái tim tôi. You see my heart. You see my heart. And you know I'm real and honest. And that's what we need in government, Jimmy. Mời Vũ ạ. Dạ, thì anh Jimmy, câu của anh Jimmy nói là 2 tuần trước thì anh có gặp chị ở cái event của đảng Dân Chủ. Thì khi mà nói chuyện với những người đối thủ cũng như nói chuyện với chị thì mọi người là nói chuyện rất là bình thường, nhưng mà mặc dù là cái này mình tranh đấu với nhau, nhưng mà sau cái này thì mình vẫn phải là làm việc với nhau. Chị thì lại trả lời là cái lý do mà chị mà tranh cử là tại vì thứ nhất là chị muốn giúp mọi người, nhưng mà cái lý do chính đáng hơn là chị rất là yêu con người. Bởi vì chị đã sống một cái cuộc sống rất là khó khăn, đã từng qua cái giai đoạn rất là khó khăn. Chị là ngủ ở ngoài đường, rất là đôi khi là đói và không biết ăn ở đâu, không biết tối này ngủ ở đâu. Thì bởi vậy là chị có cái lòng cảm thông với mọi người. Thì chị muốn là người Việt Nam mình cần phải có một cái sự đại diện ở thành phố DC. Và không phải là vì cái lý do quyền lực, nghĩa là mình không phải tranh cử vì quyền lực để mà mình bỏ đầy cái túi của mình, nhưng mà mình tranh cử tại vì mình có cái lòng yêu thương với mọi người và mình muốn giúp đỡ mọi người. Thì vì cái lý do này chị nghĩ là đây sẽ là cái giúp cho chị thắng được. Tại vì mọi người thấy được cái trái tim của chị, chứ không phải là cái sự ham muốn quyền lực. Come on. Tôi đọc một cái câu từ khán giả. There's a few comments from the audience. I just read one, so before I can have other questions with you. Một khán giả tên là Nguyễn Thuận nói rằng là tôi ủng hộ cô về tín ngưỡng. Thứ gì hay thì mình học hỏi. Tôi theo đạo Phật, mặc dù tôi không theo đạo Thiên Chúa hay Tin Lành, nhưng nếu con cái tôi theo đạo, tôi vẫn đồng ý. Roughly translated, this audience said that he or she support you regarding the religion. What is good, we learn what is good, and he follow Buddhism, but if his or her sons go to the other religion, he's still okay. That's a good thing. And what's their name? Thuận Nguyễn. Thuận Nguyen. Thuận Nguyen, cảm ơn. And thank you for your support. And I'll tell you this, in Buddhist, you would know trong đạo Phật is 5 precepts. And one of the precepts that I live by is sống một cuộc sống đàng hoàng, live a decent life.
And that's so important. So I would tell you to continue to live a decent life. And I would tell your children, no matter what they believe, living a decent life and doing good by others, that's the way to walk. Dạ thì chị muốn cảm ơn anh Thuận Nguyễn, và chị muốn nói là trong đạo Phật thì nó có 5 điều. Một trong những cái điều đó là mình sống một cuộc sống đàng hoàng. Thì miễn là anh và con của anh sống một cuộc sống đàng hoàng thì mình là tốt. And that same person have another question. It's very difficult. Okay, For it's you, okay. for you. Come on. Regarding Vietnamese community. Okay. I'll shoot it. Okay. Let's shoot it out. We're here. You can We're take in it or you together. can ditch it. Come Okay. on, come on. You can take it or you can duck it. Okay. Nguyễn Thuận again. Theo tôi được biết thì muốn ứng cử để được nhiều người Việt ủng hộ thì phải chống cộng thì mới được nhiều người chống cộng ủng hộ. Vậy cô có muốn theo tư tưởng chống cộng như nhiều người Việt khác không? What I know is if you want to ứng cử when you run, if you want Vietnamese to support, then you have to anti-communist. So you have more Vietnamese support. Then are you going to anti-communist so you can have Vietnamese supporting? Oh, well, you just threw that right in there, didn't you? I'll tell you this. I am not for communism at all. I am for democracy. And I know the Vietnamese community stands for democracy and stands against communism. So 100% lock, stock, and barrel. English euphemism, but I stand against communism. And so if you call that anti-communist, go for it. Because I do believe it is not a system that really empowers everyone fully. And democracy is a system, when we work at it, when we protect it, does just that. Cái này nó khá là cái câu trả lời rất là tinh vi và tế nhị. Cô nói rằng là hy vọng là tôi dịch được, còn nếu không thì Vũ sẽ bổ sung thêm. Cô nói là cô ủng hộ cái nền dân chủ của Hoa Kỳ, và cô không có ủng hộ hoặc là cô chống lại cái chủ nghĩa cộng sản là communism, là cô chống lại chủ nghĩa cộng sản. Nếu bạn cho rằng đó là chống cộng thì nó là như vậy. What is the last part you talk about? Có nhớ cái phần cuối không? Dạ thì cô chỉ nói là 100% là cô chống lại cái chủ nghĩa cộng sản. Yeah. Thì nếu mà bạn coi cái đó là chống cộng thì cứ coi nó là chống cộng. Như vậy thôi. Very hard question and also a very good answer too. Oh, well, thank you. Thank you. So, running for this position is your very first one, or? No, so actually I ran for the Huntington Beach City Council appointment that was 2.5 years ago. Tito Ortiz stepped down and I was running for the appointment. And I was able to help elect the first black woman. By me running, it helped kind of coalesce, and she was able to be put on the dais to be the city council, Rhonda Bolton, and I'm so very proud of her. And so that is what we were able to start in Huntington Beach, a city that is known for sometimes struggling with racial justice. And so now I'm running to be the first African-American person, man or woman, elected to Congress in Orange County's history. Vietnamese speaking. Cô hỏi cô có phải đây là lần đầu tiên cô ra tranh cử một chức vụ hay không? Cô nói không, đã từng ra tranh cử ở một chức vụ ở vùng Huntington Beach. Khi mà có một người bước xuống thì một số người ra vận động để mà được đưa vào cái chức vụ đó. Thì nhờ cái sự tranh cử của cô thì một cô khác cũng là người gốc da đen đã được vào cái chức vụ đó. Lần này thì cô ra tranh cử, và đây sẽ là một cái người đầu tiên, người phụ nữ gốc da đen ở vùng quận Cam ra tranh cử vào chức vụ dân biểu liên bang Hoa Kỳ đại diện cho vùng quận Cam, biết nói tiếng Việt. So what do you think the
the importance of the Vietnamese community vote to your running, to your race. Tôi muốn hỏi rằng là đối với lại cái vị trí mà cô đang tranh cử đó thì cái phiếu của cộng đồng người Việt nó có quan trọng không? It's important that the Vietnamese vote for me because nobody in my district, in my area, has ever stood up for them the way I am. That's number one. Number two, they should vote for me because I will be present in their community. I will listen, lắng nghe. Tôi sẽ lắng nghe to all the Vietnamese people in the community, to what they need and what they're looking for. I will empower the Vietnamese community to take care of their community so that they are not being oversaw or overseen by anyone else. They're empowered to run their businesses. They're empowered to uplift their communities. They're empowered to make sure that they have what they need. And to have someone who makes the Vietnamese experience in America one of my top priorities, California, this country, has never seen. I represent humbly, I represent the cross-section of what's possible in America. And that's why. Hỏi cô là người Việt Nam, cái phiếu của cộng đồng Việt Nam có quan trọng đối với cô hay không? Thì cô nói là quan trọng, và cái người Việt Nam rất là quan trọng để mà bầu cho cô, là vì cô sẽ lắng nghe, cô sẽ đại diện, cô sẽ lắng nghe và cô sẽ làm cho cái sức mạnh của cộng đồng người Việt Nam càng mạnh thêm trong những cái vấn đề mà làm ăn, mạnh thêm trong những cái vấn đề mà mang cái cộng đồng đi lên, và cũng như là mạnh thêm trong cái vấn đề mà gọi là những cái điều mà họ cần. Và cô cũng cái đoạn cuối không biết là Vũ bổ sung được không? Cô muốn nói là cô là một cái người mà đứng ra để mà gọi là đại diện cho những cái cross section, cái này những cái đội điểm nối ở nước Mỹ mình. Cô muốn tạo ra một cái gọi là cái Vietnamese experience, nghĩa là một cái gọi là cái experience, cái trải nghiệm Việt Nam, một cái trải nghiệm rất là Việt Nam ở Mỹ. Kinh nghiệm người Việt Nam, kinh nghiệm. Dạ, và cô cũng không muốn cộng đồng mình bị người khác chèn ép. Dạ, cô muốn không có ai mà chèn ép cộng đồng mình hết. Dạ. And I will add, just to add this, again, me being a business owner, I will make sure, again, that the families in our communities, family is very important in the Vietnamese community. You know this one, family is so important. I will make sure that the families, I'll do everything I can in DC, and I'll legislate and make sure the families have the money they need in their pockets to take care of their kids, because that's important. Yeah, thì cô muốn nói là cô sẽ là làm mọi cách ở DC hay là để mà giúp cho những cái gia đình rất là quan trọng với cộng đồng Việt Nam, thì cô sẽ giúp cho gia đình có tiền trong túi để mà gọi là quan tâm cho những cái đứa trẻ trong gia đình. Yeah. Luật sư Jim, có điều gì mà để mà chia sẻ mà là lý do, bây giờ hỏi cho luật sư Jim một cái là tức là lý do mà luật sư Jim thì thỉnh thoảng cũng có đưa những cái người khách lên trên chương trình, lý do mà lần này luật sư James mời vị khách này là muốn truyền tải cái điều gì tới với lại cộng đồng người Việt? Well, Alan, I think Hạnh Jones, okay, she's did a very good job of telling the audience of what she's about, her message, and she's aligned with a lot of the people in the Democratic Party. What really stuck out to me with Dom Hạnh Jones is that she's been in Vietnam longer than I have, okay, for a year, okay? She spent a year there. She probably forgot she visited the Cu Chi tunnels. Yes, okay? I did. Yes. She understands the Vietnamese people, and I would love to ask, how many, the country of Vietnam now, right, has so many foreigners that live there now, right? Like Great. Dom. And it just shows that the world is coming together, right? Yeah, So, Vietnam under 45 years, 50 years of war, wars were closed. Look at the difference now. You have someone speaking Vietnamese, spent a whole year there. What was your experience like at Cu Chi tunnels, and what did you see? Đúng rồi, hay đó.
When I went to the Cu Chi tunnels, I remember they had us go inside the tight spaces that the Vietnamese men went in, and they were so tiny, and it was dark. And you went into there, and you saw. You won't have problem as other American then. Okay, right. So I squeezed in there, but when you got into there, it was a room underground that they had built. And you saw all the instruments of war that they were using to protect themselves. It was incredible. I went down the Mekong Delta, and I was able to honestly feel the energy along that river of all of the things that transpired there. Such a great deal. And seeing what was done to the Vietnamese people, honestly, it broke my heart. It broke my heart. And I remember walking along this area, and it was clearly an area where there was battles, and you could feel the energy that was there. Way later, you could feel it. Wow. And the people who were giving us the tour, they were so humble to the lives that were lost, fighting for their country, protecting their land. That meant so much to me, to be there with them. It was amazing, amazing. And it taught me a lot. It taught me a lot. Cô, khi luật sư Jimmy Phạm hỏi rằng là cô đã biết rằng là cô đã từng đi tới Củ Chi, thì hỏi cô đã tới Củ Chi thì cái trải nghiệm của cô đó như thế nào. Cô kể là đã đi tới Củ Chi và đi vào những cái địa đạo Củ Chi đó, đường hầm đó thì nó rất là nhỏ, mà chui vào đó một lúc lại thấy có những cái phòng rất là lớn ở bên trong, rồi có những cái gọi là vật liệu để mà họ sử dụng, có những cái dụng cụ để họ sử dụng để họ có thể sống được ở trong những cái địa đạo Củ Chi như vậy. Cô cũng đã đi tới những cái cái vùng gọi là sông Cửu Long, và cô tới những cái vùng gọi là chiến trường xưa, và cô cảm thấy được cái năng lượng của nó mấy chục năm sau. Và cô cũng được tiếp xúc với những người mà dẫn đường cho đoàn, thì họ thật là khiêm tốn, họ cảm thấy là rất là hạnh phúc với cái việc mà họ đã được trải nghiệm qua, và cô cũng rất là cảm kích cái việc mà họ đã trải qua chiến tranh để bảo vệ cho cái cuộc sống của họ như vậy. Besides the Củ Chi, you stay there for 1 year. So tell us a little bit about the impressions Yes, that you have there. I went to Nha Trang. Nha Trang. So the beautiful beach. We had lots of fish on the beach, and Nha Trang. Nha Trang was beautiful, very beautiful. I also was in the south, but I went to the north. So I went to Hanoi. And in Hanoi, I traveled around. I did a lot of food traveling because I like to eat, okay? I love to eat. So I did a lot of food traveling, saw the country. Going up in the middle, the central Vietnam, as you go up north, it's a lot of country. So we got to see a lot of the country. I went out and had food with families who lived out in the country, who did farming out there. My understanding of Vietnam is that it's a beautiful and đẹp quá and large and vast culture, but the north is different from the south, and it really helped me to realize it. America, in America, people see Vietnamese and they just think it's all the same, but that's not. No, it's not true. There are different regions of Vietnam, and people here come from different regions. They speak I think some it's fast, some it's slow. Some, you know what I mean? Everyone speaks differently from the different regions, and even, you know, some people are more in the colder, slightly colder area. Some are more in the hotter area. And lots of motorcycles everywhere. Okay, let's translate it before we go. I know, translate. Open-ended questions. Gotta go. I know, that's a lot about Vietnam. Thì cô ấy hỏi cô ấy rằng là bên cạnh Củ Chi thì chắc là còn nhiều chỗ khác mà cô đã trải nghiệm qua, với một năm trời sống ở đó. Tôi nói đúng là như vậy. Cô ấy đã đi tới Nha Trang, thật là đẹp, thành phố biển mà. Xong rồi cô cũng tới Hà Nội, ở Hà Nội, rồi rất là nhiều cái trải nghiệm về vấn đề ẩm thực. Rồi cô đi lên cái vùng phía Tây Bắc, có rất là nhiều cơ hội để mà ngắm qua những cái vùng gọi là những cái vùng country, tức là những cái vùng quê đó,
Cô cũng rất là vui vẻ khi mà được những cái trải nghiệm đó, đi xuống được ăn uống với lại những người dân ngay ở cái địa phương như vậy. Thì cô nhận thấy được rằng là có rất là nhiều những cái sự đa dạng khác nhau, từ ngoài Bắc vào trong Nam, ở miền Trung vân vân. Ở người ở bên ngoài nhìn vào Việt Nam tưởng là họ giống nhau, nhưng mà cô ở và cô biết rằng là họ rất là khác nhau. Có người thì nói rất là nhanh, có người nói rất chậm, có người ở vùng nóng, có người ở vùng lạnh vân vân. Cái sự khác nhau giữa các cái vùng miền rất là nhiều. Life in Vietnam, tôi sống của tôi for me was close to perfect. And I'll say this, it's official, because I am telling you, my number one food, ask my fiance, the best food in the world, yes, is Vietnamese food. Vietnamese food, number one, yes, there's nothing better. Vegetables, noodles, rice, all of it. I love it. They say you are who you eat. You are what you eat. I'm Vietnamese. I have my fiance cooking Vietnamese food all the time. Cô ấy nói rằng là thức ăn Việt Nam, ông gọi là người vị hôn phu của cô ấy có thể chứng minh được rằng là thức ăn Việt Nam là thức ăn số 1, không có chỗ nào ngon bằng hết. Và luật sư Jim nói rằng là như vậy thì coi như là người ta nói là mình ăn cái gì là mình trở thành người như vậy. Cô nói thì tôi trở thành người Việt Nam. Và ông vị hôn phu là nấu thức ăn Việt Nam cho cô ấy, luôn luôn nấu thức ăn cho cô, thức ăn Việt Nam cho cô ấy. Mà thật ra ông vị hôn phu cũng không phải là người Việt mà cũng phải nấu thức ăn Việt Nam cho cô ấy. I need a Vietnamese grandma to cook for me. So, can you bring some kind of a law into Congress regarding Vietnamese food? Okay, we got to talk about this. Yeah, we got to talk about this. We have to make some sort of national food for Vietnamese. Hey, I think it, in my opinion, my humble opinion, I believe Vietnamese food is actually, because I'm in the health and fitness space, and so I believe that we need to live a long life. This guy, he knows I believe in working out. Of course. And when it comes to food, the Vietnamese way of eating, to me, is the healthiest you can get. Vegetables, not a lot of meat, noodles, and nước mắm. Yes. Tôi nói rằng là cô mà vào được Quốc hội Hoa Kỳ thì cô có thể làm một cái luật nào đó liên quan tới ẩm thực Việt Nam hay không? Cô nói nhất định là phải như vậy. Cô là một người làm cái nghề gọi là trong cái gọi là phòng tập mà, gym mà, cho nên là cô biết được rằng là thức ăn Việt Nam là một trong những loại thức ăn mà nó gọi là healthy nhất, tức là thức ăn gọi là lành mạnh nhất, ít có những cái loại bột mà có nhiều những loại rau vân vân. Thì đó là cái, và cô cũng nhắc tới ví dụ như là nước mắm chẳng hạn. Nước mắm, pour it on. That's about food. You are so excited about food. nói tới ẩm thực thì cô nhảy gọi là loạn lên luôn. You're gonna have a fundraise if regarding to food. A foodie. I'm a foodie. What about there's another very cultural thing regarding Vietnam, which is the outfit, áo dài. Yes. All right. I had an áo dài. Have you dài. been wearing áo dài at all? I've had an áo dài. dài. What did you wear today? I told her to wear it. I told her to wear it today. He I was actually supposed talked to about pick it up and he forgot. So it's all his fault. Okay. Tôi nói rằng là ngoài cái ẩm thực á, thì còn có thời trang nữa. Đó là cô biết ngay là áo dài. Thì cô nói là áo dài. Cô nói tại sao hôm nay không mặc? Nói là tại vì quên hôm nay không mặc. Yeah, I love, and I want a new one. Tôi muốn a new áo dài. And I love how I just love it. It's perfect. I love áo dài. I want about 10 different ones. Wow. Như vậy thì còn let's see, còn những cái vấn đề mà liên quan tới văn hóa, gọi là truyền thống của Việt Nam, those regarding the like very traditional and culture of Vietnam, what can you share? After like 4 years living with a Vietnamese family and 1 year living in Vietnam, I think so far that you are the most foreign
in the quote candidates that have like a connection with the Vietnamese family and the country. I would say so when I think of the bác and the bas and the oms and baks in the community, I think of what they've been through to make sure that their children and their grandchildren have a life here in America. And what I say to them is the tradition that you have brought here to America from Vietnam is the most important thing. Teach your kids to speak Vietnamese. Speak, nói tiếng Việt in the house. Speak it. They need to, because Vietnamese is powerful. Why? Tại sao? Tại sao Vietnamese is powerful? It's powerful because it's a language that even has the tonal sound, right? It's a language that sings to you, that opens up your heart. Our children, our Vietnamese children, need to know how to speak Vietnamese. They must. So pass on the language, and they'll never forget the tradition. Pass on the food. And they'll never forget either. And as long as the young ones like our age, we need to take care of them. We need to protect them. We need to love them. We need to be there for them. If we do that for them, then I believe that they can help us, the traditional older, move forward in America. Great. Cảm ơn anh Vũ ạ. Dạ. Thì là về cái vấn đề mà văn hóa Việt Nam thì cô nghĩ là cái truyền thống Việt Nam là rất là quan trọng, tại vì những cái người khi mà cô gặp những người bác, những người cô trong cộng đồng thì cô nghĩ tới là họ đã đi qua những cái gì để mà cái thế hệ tiếp theo của người Việt Nam mình có một cái cuộc sống là thoải mái. Và cô nghĩ là mình cần phải là dạy cho những cái người trẻ biết nói tiếng Việt, tại vì tiếng Việt nó là một cái ngôn ngữ nó mạnh mẽ và nó có những cái âm tiết như là một cái bài hát vậy đó, thì nó có thể mở cái trái tim của cái người nói ra, thì nó là một cái rất là quan trọng để mà mình giữ được cái nền văn hóa của mình. Và chỉ cần là mình tiếp tục mình truyền tải được cái ngôn ngữ này cho tới thế hệ tiếp theo thì mình sẽ không có quên đi cái văn hóa của mình. Và những cái người trẻ này, cái nhiệm vụ của họ là phải bảo vệ những cái người mà lớn hơn, những cái bô lão trong cộng đồng. Cảm ơn anh. Dạ vâng. Cảm ơn. Another question from our audience, and for your information, it's broadcasting on YouTube, so a lot of audience is not only in here, but in all over the world, in Vietnam as well. In Vietnam? A lot of them is in Vietnam. Oh, hi! I love you. Oh my gosh, tôi ương người Việt Nam. Phương Trang Nguyễn nói rằng là đàn ông Việt Nam cũng rất thú vị, phải không cô? She asked, the Vietnamese man is also very interesting, aren't they? We love all humans. Men, women, and everything else. We love everyone. I'm going to answer this for her. Vietnamese, If I want to step included. in, she is. I believe that we have a fiance in the studio who's of Chinese Taiwanese descent. So I believe she definitely loves we'll say Asian men. How about that? How about that? My fiance is Taiwanese, and yes, I believe all of you men here today are quite amazing. You're quite amazing. Any interactive with the Vietnamese man when you were there? Oh yeah, I definitely had conversations, and what I love about Vietnamese men is in Vietnam especially, they were very curious and inquisitive, because here I am, this black woman in Vietnam, and they're like, who are you? But they were always kind, respectful, and were never inappropriate. And I think that's another thing about the culture, though. Men and women, they're respectful, they're humble, they're loving. I do love that about the Vietnamese culture and Vietnamese men, okay? Everyone. Với câu hỏi của cô Phương Trang Nguyễn, cô ấy trả lời rằng là đầu tiên là trả lời một cách rất là thận trọng, đó là tất cả mọi người là người và tôi yêu tất cả. Nhưng mà rồi luật sư Jim cũng nói rằng là ngay cả ông hôn phu của cô ấy đang ở trong phòng thâu, cho nên là
mà ông ấy cũng là một người gọi là người gốc Đài Loan, cho nên là cô ấy là rõ ràng là có cái sự quan tâm tới những người đàn ông Á Châu. Thì cô ấy nói rằng là ông fiancé thì là người đàn ông gọi là gốc Đài Loan, và tôi hỏi rằng là như vậy thì ở Việt Nam cô đã từng có gặp gỡ qua hay là tiếp xúc với lại các người đàn ông Việt Nam hay không, thì cô nói có, đã gặp gỡ nói chuyện, và họ rất là tử tế, họ rất là tôn trọng, và họ rất là không có cái điều gì gọi là sai trái cả, kể cả đàn ông lẫn đàn bà thì họ đều là những người, đó là một cái văn hóa mà cô ấy rất thích, đó là rất là lễ phép, và cũng như là rất là gọi là khiêm tốn. Những người đàn ông lúc đầu thì có gặp cô thì cũng rất là tò mò, nói ủa sao lại gặp một cô người da đen ở bên Việt Nam như vậy, nói tiếng Việt như vậy. Thì đó là cái trải nghiệm của cô ấy, và cuối cùng là đúng, cô ấy rất là yêu tất cả mọi người, trong đó có cả đàn ông Việt Nam nữa. Another one is this one is quite difficult again. Okay. We like difficult. Bring it on, Lord. Bring it on. Putin Đại Đế, anh hỏi cô ấy thấy cuộc sống ở Việt Nam có mất tự do như lời đồn của những người bên đó nói. An audience probably from Vietnam. Asking that do you see Vietnam is lack of freedom as people bên đó, which means people over here saying about Vietnam? That they're saying what exactly? There's no freedom in Vietnam. In Vietnam. Well, I would say this. If in Vietnam there is not freedom of the press, okay, I would say then there's a lacking of freedom. In Vietnam, if you cannot speak what you want to speak, or you'll be censored, then there is a lacking of freedom. If you can't love who you want to love, and it freely, then there is a lacking of freedom. I am not quick to jump to conclusions about an entire country, but I am here to say Vietnam, where they struggle and they have these lacks, and if they have these insufficiencies, they do need to be worked on, because there are millions of Vietnamese people in Vietnam who want to live a free life. And many of them that I know who actually want to come here to live a freer life. And so I would say in America, greatest democracy in the world, we have the freedom. I would say Vietnam has strides to make and has work to do. And in the meantime, I say America must stay open to bringing Vietnamese people here so that they can live a free life as well. Cô ấy trả lời một lần nữa, câu trả lời của một người có thể nói rằng là rất có tiềm năng trở thành gọi là đại biểu Quốc hội Hoa Kỳ. Cô ấy nói rằng là nếu nói rằng là Việt Nam thiếu tự do báo chí thì đó là thiếu tự do. Nếu nói rằng là thiếu tự do ngôn luận, đó là thiếu tự do. Nếu bảo rằng là không có được yêu người này người khác thì đó là thiếu tự do. Cô thấy rằng là ở Việt Nam có những cái điều mà cần phải work on, tức là cần phải tiếp tục phấn đấu. Và cô cũng có thấy những người mong muốn được đi qua đây, và cô cũng nghĩ rằng là cũng có đất nước Mỹ cần luôn luôn gọi là mở rộng vòng tay để mà những người nào mà mong muốn được qua đây thì họ được qua đây để mà họ sống một đời sống gọi là nhiều tự do hơn. I have to say, come on, thank you for all this translation. This is not easy. This is hard work. I'm going to speak more right after this. I really am. I love it. Thank you so much. I hope I can translate like about 70% of you what do good. is really complicated. Tốt hồn. It's very good. Yeah. Nhưng mà đó là chỉ là cái thông dịch của tôi thôi. Người nào muốn nghe rõ và muốn nghe kỹ hơn thì quay trở lại cái phần mà cô ấy trả lời. I just say that is my interpretation. If they want the true meaning of what you say, refer to your own words. Yes, absolutely. Right? I'm not responsible for my translation. There's nothing such as 100% translation. We do the best we can, but this is us working together, so it's okay.
Right, and she has a website too. You want to give them the website, Yes. Dom, and maybe they can get on and see what stuff of the issues that she's fighting Absolutely. You can learn more about me at domjones.org. So that's my website, DOMJONES.org. Also, my social media. So Instagram, domjones.unity and Dom Jones for Congress. So look me up. You can get to know a lot more about me. And I just want you to know from my heart to yours, and I'm going to say this in Việt, tôi sẽ chấm sốc người Việt từ trái tim mình. So I will love the Vietnamese community from my heart. And I believe in my heart you deserve that for the first time in history to be loved in this way. And I'm ready to do that with you. Cô nói rằng là cô yêu người Việt từ trái tim, và cô yêu người Việt từ trái tim, và đây là lần đầu tiên trong lịch sử mà quý vị sẽ có một cái tình yêu như vậy, từ trái tim như vậy. Một câu nữa từ khán giả đi, họ hỏi về vấn đề Việt Nam. Tân thời, what do you think? Oh, the question is in English. English, okay. But I think the questioner is in Vietnam as well. What do you think about us Vietnamese people and our country? What should we do to preserve our cultural heritage? I believe the Vietnamese community, to preserve their cultural heritage, must continue to go back to they should pull forward the traditions of their ancestors. They shouldn't leave them behind. In an effort to keep up with the progress of society, we shouldn't leave back what makes the Vietnamese community amazing. The family, the tradition, the way we relate to one another. All of these things should not be left behind. So I believe, number one, it's important to continue to teach the young children about their culture, about their tradition, about where they come from, about their food. Okay, I'm sorry to throw that in there. About what makes the Vietnamese people so strong. Because Vietnamese people are resilient. They're strong. Got to learn that word, Vu. They're resilient. And the resilience is why they keep going. It's why they came across the ocean in boats. It's why they made it here. It's why my neighbor who owns her business, she came here as a 9-year-old girl with her mom on the boat, and she survived. Vietnamese people and black people, we're survivors. Mời Vũ. Dạ, vâng. Thì là ý cô nói là để mà mình tiếp tục cái di sản văn hóa thì nó là quan trọng, mình phải đi tới, nhưng mà trong cái việc mình đi tới thì mình không được mình quên cái gốc rễ của mình phải mang cái gốc rễ của mình trong cái con đường mình đi tới, và mình không có và cái điều mà cần làm là mình phải dạy cho những cái người trẻ bảo vệ cái truyền thống của mình, và bảo vệ cái truyền thống, và cho họ biết là người Việt Nam mình là những cái con người rất là mạnh mẽ, rất là kiên trì, và mình đã là vượt qua biển cả trên những cái con thuyền để mình đi tới đất nước này. Mình, cái cộng đồng Việt Nam và cộng đồng người da màu là những cái cộng đồng gọi là survivor, là những cái người sống sót. Thì mình rất là mạnh mẽ, kiên trì, là mình phải tiếp tục cái truyền thống đó. Cảm ơn anh. And I want to say this. Hôm nay là quan trọng. Chúng ta phải giúp chúng tôi. We must help us all. Now is the time chúng ta phải lắng nghe, to listen to each other, whether Republican or Democrat. Now is the time. No division, no more. We need to come together and we need to love each other. So I say that, I want to say, please listen and know that I'm telling you not just what I want to say, but what's real. What's real. Yeah, thì cô nói là bây giờ là cái lúc mà mình cần phải là gọi là đoàn kết với nhau. Thì mình có thể là bên dân chủ hay là cộng hòa, nhưng mà cái quan trọng nhất bây giờ là mình cần phải làm việc với nhau và đoàn kết với nhau. Và cô cũng muốn nói là những cái gì mà cô nói cho bạn không phải là những cái luận điểm, mà nó là một cái sự thật. Một cái sự thật của cô muốn nói. Cảm ơn luật sư Jim rất nhiều, cũng như là cảm ơn cô Hạnh, một ứng cử viên cho chức vụ Quốc hội Liên bang Hoa Kỳ.
câu chuyện thì rất là vui vẻ và hứng thú, nhưng mà chúng ta cũng đã đi lố giờ của ngày hôm nay. Hy vọng là chúng ta sẽ còn gặp lại cô Hạnh cũng như luật sư Jim trong những ngày tới. Hôm nay thì nghe rất là nhiều, cô Hạnh đã nói về cái kinh nghiệm riêng cũng như là lý do và cái việc tranh cử cô. Nhưng mà được biết rằng luật sư Jim cũng là một ứng cử viên của một cái chức vụ, cho nên là có lẽ cũng nói một chút xíu về cái việc mà tranh cử của luật sư Jim trước khi chúng ta đóng lại chương trình. We heard enough, not enough, but like we got over the time, so we listened a little bit about Jim's. You know, obviously, race. I wanted to, you know, I've had my own announcement for the District 45. Dom Hạnh Phúc Jones, right, is running for District 47. So, you know, I think I had told the audience who the candidates were for the primary election, right, for the Democrats, and maybe Dom, if you want to, you know, maybe tell some of the people, you know, who you're running against. If not, that's fine as well. We'll keep it, you know, and then, you know, my campaign, we're kicking off. We're going to start my website's getting running right now because I did a little bit of late announcement, but we're going to get it back rolling, and we're getting out there. We're getting the message across. But you know, I just love. I'm so on board with Dom's unity thing, especially for the city of Westminster. You know, we need it. We need to work together. We've been fighting for way too long. Okay, and we got to work together, and we're gonna go. You compete. You fight against each other, but afterwards, I'm going to use the embrace, and we have to now work behind it or work together to help this community. That's what politics is all about. I agree with you, Jimmy. And I'll say in my race in 47, I'll say this. My race includes the cities of, it's all along the Orange County coastline. So Huntington Beach, Laguna Beach, Newport Beach, Seal Beach, Irvine, and Costa Mesa. So it's the whole Orange County coastline. And I am, in my situation, I'm up against the establishment. Okay, even as a Democrat, it's the establishment because I'm different. And I'm not a politician. I'm a human, and I'm just trying to serve the people I'm here to serve. My name, Dom, means belonging to God and to serve. That's what my name means. So, yes, dạ vâng. Thì là anh Chem nói là mặc dù anh Chem có một cái campaign ở quận 45, nhưng mà cô Dom này lại có campaign ở quận 47. Thì là anh muốn hỏi là những cái ứng cử viên mà cô đấu lại là ai? Thì anh Chem cũng có nói thêm là cái campaign của anh Chem là đã bắt đầu và có cái website của mình và đang trong quá trình tiếp diễn, và anh cũng nói là rất là thích cái cái ý về sự gọi là làm việc với nhau của cô, và ví dụ nhất là thành phố Westminster thì chúng ta cần phải làm việc với nhau, và mặc dù là mình có đấu tranh trong công việc nhưng mà về cuối ngày thì mình vẫn phải là hợp tác và làm việc với nhau. Thì cô Dom lại tiếp tục nói là cái quận của cô thì bao gồm những cái thành phố mà ven biển của khu vực Orange County, giống như là Huntington Beach, Laguna Beach, Newport Beach, rồi Irvine, Costa Mesa. Thì cái mà cô nói, cái đối thủ mà cô đang đấu lại á, thì nó gọi là establishment, có thể dịch thô là cái chế độ. Thì cô là một cái người bình thường chứ không phải là một cái người chính trị gia, mà cái người đấu lại, cô phải đấu lại một cái chế độ hiện giờ. Cảm ơn anh Quốc. Dạ vâng. There's another question from the audience is really related to the position that you're gonna, in case you become in the office. When? Galaxy S. Thưa cô, nếu như đắc cử, cô có ý định sẽ làm gì để thúc đẩy mối quan hệ giữa cộng đồng người Việt tại Mỹ và người Việt trong nước ngày càng tốt đẹp hơn? Dear Miss, if you are elected, what is the plan for you to promote the relationship between the Vietnamese community in the U.S. and the Vietnamese in Vietnam for a better future? I love that question. Thank you for that question. And I've thought about this deeply because I understand that there's been a disparity between the two, and they need to come together. So my plan when I'm in office is to travel to Vietnam, is to be a liaison and an ambassador as an American woman here in the States,
in Garden Grove, Little Saigon, the second largest population of Vietnamese outside of Vietnam. I am going to be an ambassador, and I'm going to help build a bridge, a connection, an unlikely connection, being a woman of color in America, a connection that unites the American Vietnamese community and the Vietnamese in Vietnam. And my goal and my purpose is this, to remind them that they come from the same bloodline, that they are the same people, and that a continent, an ocean, shouldn't divide them in their heart. So I'm going to lead with love. I'm going to be an ambassador to Vietnam. And if you're in Vietnam today, and I want you to hear this right now, I want to be your ambassador. An ambassador that links you in Vietnam to the Vietnamese right here in America, because you're already linked. I would just be honored to help us bridge the gap. Thank you so much. Mọi người chắc là sẽ nghe đoạn này lại cho nó thật rõ. Cái phần dịch một cách tổng quát, nhớ nha, là cô ấy đầu tiên là gì nhỉ? Cô đã nghĩ rất là kỹ về cái vấn đề. Đúng rồi. Dạ, và cô cảm thấy là hai cái cộng đồng có một cái sự phân tách, và cô muốn là mang hai cái đó lại với nhau. Và cái mục đích của cô khi mà cô được bầu cử thì cô muốn là đi tới Việt Nam để là làm một cái người đại diện mà xây một cái cầu nối cho hai cộng đồng của mình. Thì cô nói là một cái biển hoặc là một cái lục địa thì không thể nào mà có thể tách ra được cái sự kết nối giữa hai người, như của hai cộng đồng này. Và cô muốn nhắc với mình là mình tới cùng một cái dòng máu, hai người là cùng một cái dòng máu, cho nên là mình phải biết là mình cùng cùng tới một cái gốc gác cùng với nhau, mà không có nên để mọi thứ đó chia tách ra. Cô cũng có nói rằng là hai phía đã là có sự kết nối rồi, mà cô chỉ hy vọng trở thành một cách là hân hạnh trở thành cái người gọi là cái người kết nối hai phía mà thôi. Xin lỗi Luận. Và cô cũng có nói rằng là đây là một câu hỏi hay, và cô đã suy nghĩ về cái việc này rất là nhiều rồi. And I wanted to say, and to create legislation that makes the pathway to come here to Vietnam into their Vietnamese community, make the pathway smooth. So I would focus on creating legislative governance that helps Vietnamese in Vietnam smoothly integrate into the Vietnamese community here in America, which helps the transition and the fluidity of the countries and the relation between the Vietnamese Americans and those there. That's important. Cô ấy muốn, nếu mà trong cái vai trò đại diện như vậy, cô ấy muốn tạo ra những cái luật để mà có thể làm cho cái việc mà kết nối giữa hai phía nó được hết sức là gọi là mượt mà giữa hai phía với nhau. Đó là cái sự mong muốn của cô ấy. In a perfect world, if you're touching on immigration, which is my thing, Yes. maybe we can work together on federal legislation and make it easier for Vietnamese to come over as immigrants, right? Maybe shorter waiting times for the visas and all that. So I can see a lot of Perfect world or this there. world? This world might happen. Okay. Em Jimmy mới nói là trong một cái giới hoàn hảo thì là cô là có thể là giúp làm việc trong cái vấn đề di trú và tạo ra một cái sự thuận tiện hơn để cho người Việt Nam có thể di trú qua nước Mỹ. Thì cũng là cùng với là cái ngành của anh James là một luật sư di trú, thì hai người có thể là làm việc chung với nhau để tạo ra một cái sự dễ dàng đó. Cảm ơn rất nhiều. Chúng ta sẽ tạm ngưng cái chương trình ngày hôm nay ở đây, và rất hy vọng sẽ có cơ hội gặp lại cô Hạnh trên chương trình của luật sư Jimmy Phạm trong thời gian tới, hoặc là trong những cái bối cảnh là cô sẽ trình bày tiếp tục, hoặc là sẽ tranh luận, đối luận với các đối thủ của cô trong cuộc đua này. I just said that hope I'm gonna see you soon here, either to present more of your plans or to debate with your opponents right here in this forum. All right. Have the saying with a conclusion word with our audience, please. Of course. So that's on me. So basically, of course, we'd love to cảm ơn người khán giả và khán giả hôm nay là người guest rất là đặc biệt. Nói chuyện về rất là nhiều thứ. Cô muốn giúp cộng đồng Việt Nam và cô hiểu được cái cộng đồng Việt Nam. Thì luật sư muốn cảm ơn Dom Jones, hạnh phúc
tới hôm nay, ok? Và luật sư sẽ nói một số Việt Nam tiếng Việt luôn, tại vì luật sư có nói thì luật sư rất là hân hạnh là this time around là người thính giả, khán giả, the most important thing là mình bước ra mình sẽ bỏ phiếu, mình chọn ai là mình bỏ phiếu, đương nhiên mình bỏ phiếu cho mấy người mình thích, nhưng mà mình có cái quyền để bỏ phiếu ở bên đây thì the primary elections are important tới tháng 3 2024, right? And also the general election in tháng 11 2024. Yep. Okay. You have your conclusion words with our audience. Bình an và hạnh phúc is my thing. Nói tiếng Việt. Bình an. I would say just live good, live live a good life, and treat others with love and kindness, and don't forget that everything that you do always returns to you. So give, love, and be true, and stand with me because I love you. And love always wins. Dạ, thì cô muốn nói là cái lời cuối của cô thì mong là mọi người có một cái cuộc sống tốt, và nghĩa là mình sống là mình phải yêu thương và những cái người xung quanh, thì những cái gì mình làm nó sẽ quay trở lại với mình thôi. Thì mong là mình mọi người cô rất là yêu mọi người, và cũng mong là mọi người đứng với cô, đồng hành với cô trong cái hành trình. Cảm ơn rất nhiều. Hy vọng là mọi người đã nghe rất là nhiều những cái tâm sự, những cái chia sẻ của cô Hạnh ngày hôm nay, khách mời đặc biệt của luật sư Jimmy Phạm tới đây. Nếu mà ở đây thì mọi người có thể gọi là quyết định để cho bầu cho cô ấy hay không sau cái buổi nói chuyện này. Còn những người ở xa cũng vẫn có thể gọi là chia sẻ cái câu chuyện này với những người mà mình quen biết, để mà có thể nó quay một vòng thì nó cũng quay trở lại đây. Đó là cái mục tiêu để mà mang tới cái người khách mời này của chúng ta ngày hôm nay. Bây giờ thì sẵn có đông đủ mọi người đây rồi, để tôi xin chụp một tấm selfie với tất cả mọi người. Let's do it. On Facebook. Rồi, 1, 2, 3. Rồi, như vậy thì rất là hân hạnh chúng ta sẽ gặp lại nhau trong những lần tới. Chúc cho tất cả mọi người một cuối tuần thật là an lành, thật là hạnh phúc. Have a very good weekend, everyone. And chúng ta sẽ gặp lại nhau. Cảm ơn. Gặp lại lần sau. Thank you.